Kỳ lạnh nhạt với NATO. Việc sa thải Phó Đô đốc Hải quân Hoa Kỳ Shoshana Chatfield là một phần trong cuộc cải tổ nhân sự sau khi Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump bắt đầu nhiệm kỳ thứ hai. Tuần trước, Tổng thống Hoa Kỳ đã sa thải tướng Timothy House, người đứng đầu Cơ quan An ninh Quốc gia Hoa Kỳ. Tuy nhiên, quyết định mới nhất của Hoa Kỳ đã làm dấy lên lo ngại về vai trò của NATO trong liên minh. Cùng ngày, NBC News của Hoa Kỳ đưa tin rằng nước này có thể rút 10.000 quân khỏi Đông Âu, tập trung vào việc giảm số lượng ở Romania và Ba Lan. Trước đó, trong chuyến đi đầu tiên tới trụ sở NATO vào tháng 2, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Peter Hegseth đã cảnh báo châu Âu về việc bắt Hoa Kỳ chịu trách nhiệm về quốc phòng. Những diễn biến gần đây đã làm dấy lên lo ngại trong số các đồng minh NATO về vai trò không chắc chắn của Hoa Kỳ trong việc lãnh đạo liên minh quân sự. Trong một động thái nhằm trấn an các quốc gia thành viên, Tổng thư ký NATO Mark Rutte, phát biểu trong chuyến thăm Nhật Bản, đã bày tỏ sự tin tưởng vào sự hỗ trợ quân sự liên tục của Hoa Kỳ đối với liên minh và các đồng minh của mình. Trung Quốc, Triều Tiên và Nga đang tăng cường các cuộc tập trận quân sự và hợp tác. Điều đó có nghĩa là những gì xảy ra ở Euro-Atlantic cũng có thể tác động đến Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và ngược lại. Tôi thực sự vui mừng khi Hoa Kỳ duy trì liên minh với Nhật Bản. Tôi nghĩ rằng điều đó rất quan trọng, ông Rutte nhấn mạnh. Không rõ liệu việc Hoa Kỳ sa thải Phó Đô đốc Hải quân Hoa Kỳ Shoshana Chatfield có liên quan đến bất kỳ định hướng chính sách nào của Hoa Kỳ đối với NATO hay không. Tuy nhiên, các nước NATO đang tăng cường năng lực phòng thủ của họ. Hôm nay, Tây Ban Nha cũng tuyên bố rằng họ sẽ chi thêm 2,08 tỷ euro, 2,28 tỷ đô la, cho quốc phòng trong năm nay. Trong số 32 thành viên của NATO, Tây Ban Nha có chi tiêu quốc phòng thấp nhất tính theo tỷ lệ sản lượng kinh tế, chỉ ở mức 1,3%. Để đạt được mục tiêu 2% của liên minh, Tây Ban Nha sẽ cần chi khoảng 10 tỷ euro, 10,8 tỷ đô la, mỗi năm. Cam kết đạt được 2% đó vẫn rõ ràng và chắc chắn, người phát ngôn của chính phủ Tây Ban Nha Pilar Alegría cho biết, và tất nhiên, ý chí của chính phủ này là thực hiện nó càng sớm càng tốt. Trên hết, đó là về việc hiện đại hóa, duy trì và cải thiện cả nhân sự và cơ sở hạ tầng. Hoa Kỳ đóng vai trò không thể thiếu trong NATO, dưới áp lực phải tăng cường năng lực phòng thủ và tăng chi tiêu quốc phòng, nhằm giảm dần sự phụ thuộc vào Hoa Kỳ. Một số cường quốc quân sự lớn nhất châu Âu đang vạch ra kế hoạch đảm nhận trách nhiệm quốc phòng lớn hơn cho lục địa này.